Đây là những hình ảnh tại trung tâm thành phố Malacca, quảng trường Hà Lan. Chúng tôi mua vé xe buýt từ Kuala Lumpur đến Malacca 150 km khoảng 2 giờ. Và chúng tôi đang ngồi xe buýt và đây là Malacca Center. Chúng tôi bắt xe Grab về khách sạn. Thành phố Malacca thuộc bang Malacca nằm sát trên eo biển Malacca. Nó là thành phố di sản thế giới cùng với thành phố Penang của Malaysia. Bus stop is one have the here and one have the here bus stop. Here. And you need to go to the Malacca Center. If you are outside to other place go, you need to Malacca Center. Yeah. But I need to go to the bus stop, right? Yeah, Bus yeah. station, right? Yeah, right, How yeah, far right. from you to that? Only need to you just only 8 minutes, 10 minutes. 8 minutes, Yeah, yeah. Thành phố Malacca đầu tiên là thuộc địa của Bồ Đào Nha vào đầu thế kỷ thứ 16. Hơn một thế kỷ sau thì trở thành thuộc địa của Hà Lan, rồi vào thế kỷ thứ 19 thuộc về đế quốc Anh. Malaysia độc lập chính thức vào năm 1957 khỏi đế quốc Anh. Đây là một khách sạn xây dựng năm 1825. Đường phố cổ ở vùng ngoại vi tương đối yên tĩnh và cảm giác hơi buồn, một màu trắng chủ đạo và đường phố tương đối xe cổ. Mặc dầu cùng là phương Tây nhưng Bồ Đào Nha và Hà Lan có những cái xuất phát khác nhau. Bồ Đào Nha thuộc về Công giáo La Mã, còn Hà Lan và Anh Quốc thì thuộc về nhóm cải cách. Thành thử những hình ảnh trung tâm về tôn giáo, về nhà thờ cũng có vẻ khác nhau. Đây là một cái quán cà phê dạng như là phố cổ ở Hội An. Giáo đường của Francis Xavier là một giáo đường của Thiên Chúa giáo La Mã. Nó nằm ở trung tâm thành phố, cách cái quảng trường Hà Lan khoảng 200 m. Tất cả cái vùng trung tâm này thực ra nó chỉ có một cái khu vực bán kính khoảng 200 m trở lại thôi. Đây là những tàn tích của một thời thuộc địa cũ, những cái bờ tường, và chúng tôi đến trung tâm. Welcome to Malaysia. Malacca City, Heritage City. Đây là gần đến trung tâm của quảng trường Hà Lan. Em đi nặng thì vừa rồi những đường phố ở đây tức là có một màu đỏ chủ đạo, người ta nói đó là màu của đất nước Hà Lan. Và tôi thấy đường phố sạch sẽ và ngăn nắp, và xung quanh là những cửa hàng. Mặc cho vậy nhưng người ta bán cửa hàng đầy đủ. Đây là khu phố cổ của Malacca. Đây là Christchurch Malacca, tức là một nhà thờ Hà Lan. Nó thuộc về cái cách giống như Tin Lành vậy. Thành thử nó có các xây dựng năm 1753. Nó một màu chủ đạo một đỏ. Đi để nó mua cái vé luôn. Ở đây chính là vùng trung tâm của Malacca. Những chiếc giống lô đạp của Việt Nam gọi là trishaw, rất là sặc sỡ. Ở đây chính là quảng trường Hà Lan, và ở đó chính là bảo tàng âm nhạc của Malaysia, bảo tàng trẻ Malaysia. Đúng rồi. Ở đầu kia là nhà thờ Hà Lan, Christchurch Malacca. Vùng trung tâm rất là náo động và sôi động. Cái vùng trung tâm là giao trộn giữa văn hóa Hà Lan của Bồ Đào Nha và Anh Quốc, và thêm một phần nữa là người
người Hoa ở đây mặc dù không nắm chính quyền nhưng ảnh hưởng họ rất lớn. Các bạn thấy đó, Melaka cũng là một tên của Malacca. Mọi người đều đến check-in ở đây. Cối xây dựng Hà Lan, các bạn đã thấy. Đây là quảng trường trung tâm. Những chiếc rickshaw sặc sỡ đang chào đón mọi người. Cười. Quay luôn. Chúng tôi đến John Kerr Walker, tức là phố đi bộ. Review right. Ok. Nó giống như một street food vậy, food street vậy, tức là thức ăn đường phố. Nhạc hoa bao trùm cả khu phố, mà chúng tôi đang ngồi trong quán của người Hoa. Ở đây biểu tượng của Trung Quốc, con rồng. Khu phố để giống street food đấy. Khu phố của người Hoa luôn có một màu đỏ chủ đạo và những con rồng và những cái đèn lồng đỏ. Mặc dù đây là một đất nước của Hồi giáo. Giờ này khoảng 4-5 giờ chiều, thành thử khu phố chưa bán một cách đông đúc lắm, chỉ là người ta tham quan mà thôi. Nhưng các bạn cũng thấy rõ những cái nét của street food rất rõ ràng. Các bạn thấy cái lồng đèn đỏ và hai bên người ta bán đầy đủ, đúng là một cái street food. Cuối buổi chiều chúng tôi tham quan một cái tour đường sông, đúng là Malacca River Cruise, tức là một tour đường sông. Visit Malacca 2022. Con sông Malacca chia thành phố ra hai bên, một bên là hiện đại và một bên là cổ kính. Mặc dù ở đây chúng tôi nhìn vào thì thấy tất cả đều hiện đại. Cái tour đường sông này nó cũng không có đắt lắm, khoảng 160 tiền Việt Nam, nó khoảng 2 giờ đồng hồ. Đó là giá của người nước ngoài, còn giá của người Malaysia thì giảm còn khoảng một nửa. Rất rẻ. Các bạn nhìn thấy hai bên bờ sông rất đẹp mà nó rất sạch sẽ. Cả đi và cả về là khoảng 1 giờ rưỡi, và tôi cảm thấy cái giá đó rất là hợp lý. Có những cuốn cầu, cái cầu đi bộ qua con sông. Malacca River of Light, tức là ánh sáng về đêm của con sông. Họ bỏ mặt bằng thường thủy cái hay. Sau một ngày di chuyển mệt và chúng tôi đi con sông này cảm giác rất là thoải mái, cảm giác mệt mỏi biến mất, nhất là khi nhìn cảnh hai bên sông rất là đẹp. Các doanh nghiệp, các công ty lớn nằm hai bên bờ sông, đặc biệt là về phía hiện đại, còn ở phía bên phía cổ kính thì những cái hàng quán thơ mộng hơn. Tao nào cũng nhiều người đi hết á, đầy người vậy thôi. Sau gần 2 giờ tham quan và thỏa mãn với những cái cảnh quan rất đẹp, những cây cối màu xanh, màu vàng, màu đỏ rất là đẹp, thì chúng tôi
trở lại với John Walker, tức là đường phố đi bộ và đồng thời là phố ăn uống luôn của Melaka. Hard rock, cà phê hard rock. Cái chỗ cái này đâu biết chụp á, em chụp á, cái buổi xe gió. Vậy là chúng tôi gần như là kết thúc một buổi chiều. Chúng tôi tham quan được quảng trường Hà Lan, tham quan một tour đi bộ và ăn street food, và đồng thời đây là hình ảnh trên bờ sông của Melaka. Where you from? Chúng tôi trở lại với đường phố của Malacca với những cái street store hào nhoáng sắc sỡ. Như vậy là chúng tôi đã tham quan được quảng trường Hà Lan, Một rừng. phố đi bộ và một tour đường sông. Các bạn thấy video này hữu ích và bổ ích, xin các bạn đăng ký để tôi còn tiếp tục và đồng viên cho chúng tôi với những người lớn tuổi chấp nhận đi du lịch và đồng thời tìm hiểu về thế giới. Cảm ơn các bạn nhiều. Chúng tôi trở lại với street food, food street tức là đường phố ăn uống, rồi thức ăn đường phố. Và bây giờ rất là sôi động. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.